Đây là một chiếc trực thăng vận tải Chinook, là một điển hình về máy bay trực thăng sử dụng cánh quạt bố trí dọc, tandem rotor, và cũng là một trong những loại trực thăng có tải trọng lớn nhất của quân đội Mỹ. Một chiếc Chinook có thể chở được một trung đội quân Mỹ, gần 40 binh sĩ được trang bị đầy đủ, là sự đảm bảo cho khả năng cơ động trên không của lục quân Hoa Kỳ. Hình dáng độc đáo của nó khác biệt so với các loại trực thăng truyền thống sử dụng một cánh quạt chính kết hợp với cánh quạt đuôi. Chinook áp dụng thiết kế hai cánh quạt bố trí dọc. Thiết kế này giúp tận dụng tối đa công suất động cơ và giảm thiểu hao phí động lực. Hai động cơ có thể cho công suất gần 10.000 mã lực, giúp tải trọng hàng hóa tối đa của nó đạt hơn 12 tấn. Những hàng hóa không chứa hết trong khoang có thể được treo cầu bên ngoài. Chinook có thể vận chuyển treo bên ngoài xe Humvee, pháo hỗ trợ M777 hoặc các loại vật tư chiến lược khác nhau. Nhờ thiết kế cánh quạt bố trí dọc và cầu dẫn hướng lớn ở phía sau khoang máy, Chinook sở hữu khả năng bay treo một điểm vượt trội. Nó có thể thực hiện bay treo tại những địa hình mà các loại trực thăng khác không thể hạ cánh để vận chuyển binh lính, tăng cường đáng kể khả năng tác chiến trên địa hình phức tạp. Khi thực hiện các nhiệm vụ tác chiến trên biển, Chinook thậm chí có thể bán ngập dưới nước, mở cửa khoang sau để lính đặc nhiệm SEAL lái xuồng cao su đi thẳng vào trong khoang máy, hoàn thành việc rút lui nhanh chóng. Kể từ khi bắt đầu phục vụ vào năm 1963, Chinook đã luôn là một dòng máy bay ngôi sao trong quân đội Mỹ nhờ hiệu suất xuất sắc của mình. Đã có hơn 1.200 chiếc được sản xuất, phát triển thành hơn 10 biến thể và được bán cho 21 quốc gia và khu vực. Hơn nữa, nó vẫn chưa có kế hoạch nghỉ hưu. Theo kế hoạch của lục quân Hoa Kỳ, các máy bay Chinook hiện có sẽ phục vụ ít nhất cho đến khoảng năm 2060. Vậy Chinook rốt cuộc có sức hấp dẫn gì khiến nó có khả năng phục vụ hơn một thế kỷ? Chào mừng đến với Beam & Mer Military. Hôm nay, chúng ta sẽ nói về CH-47 Chinook. Sự phát triển của trực thăng vận tải sớm nhất phải quay ngược lại thời kỳ chiến tranh Triều Tiên. Khi đó, cơ sở hạ tầng hiện có trên bán đảo Triều Tiên rất ít ỏi. Mạng lưới đường bộ gần như không tồn tại, cũng không có hệ thống vận tải đường sắt. Do đó, việc di chuyển thiết bị hạng nặng hoặc vật tư quân sự trở nên rất khó khăn. Việc vận chuyển tiếp tế kịp thời cho các đơn vị tiền tuyến đã trở thành một vấn đề lớn. Quân đội Mỹ cấp thiết cần một phương thức vận tải hoàn toàn mới. Các chỉ huy lục quân bắt đầu thử nghiệm dùng trực thăng để vận chuyển vật tư. Đây là lần đầu tiên trực thăng được đưa vào thực chiến. Các loại trực thăng Bell H-13, Sikorsky H-19 đều được đưa vào sử dụng. Địa hình gồ ghề của bán đảo Triều Tiên đã giúp trực thăng thể hiện ưu thế vượt trội. Vận chuyển quân, vận chuyển tiếp tế, chuyển thương y tế, thậm chí cả nhiệm vụ trinh sát, khả năng của trực thăng dường như là vô tận. Chiến tranh Triều Tiên đã khiến quân đội Mỹ nhận thức được tầm quan trọng của loại vũ khí kiểu mới này. Trực thăng trên chiến trường tương lai rất có thể sẽ trở thành thứ vũ khí không thể thiếu và đóng vai trò to lớn. Sau khi chiến tranh Triều Tiên kết thúc, lục quân Hoa Kỳ muốn ra sức phát triển trực thăng. Nhưng Tổng thống Mỹ đương nhiệm Eisenhower lại có suy nghĩ khác. Đội ngũ của ông khuyến khích sử dụng vũ khí hạt nhân, đặc biệt là bom hydro kiểu mới, làm lực lượng răn đe. Ngoại trưởng Dulles tin rằng máy bay ném bom cánh cố định sẽ mang lại ưu thế cho Mỹ trong thời đại nguyên tử. Nguồn lực đều đổ dồn vào các dự án răn đe hạt nhân, gần như không có đầu tư cho việc phát triển trực thăng. Để giành được ngân sách nghiên cứu phát triển trực thăng kiểu mới, giới lãnh đạo cấp cao lục quân đã đề xuất một phương án đi đường vòng để đạt mục đích, khúc tuyến cứu quốc. Năm 1954, Thiếu tướng lục quân James Garvin đã đăng một bài báo với tiêu đề "Kỵ binh, ý tôi không phải là dùng ngựa". Ông đã đưa ra phương châm mới của lục quân, khả năng cơ động trên không. Ông đề xuất rằng trực thăng không chỉ có thể vận chuyển bộ đội mà còn có thể vận chuyển chiến thuật và vũ khí trên chiến trường. Phương án này đã thành công trong việc gắn kết trực thăng với thời đại nguyên tử. Để thực hiện kế hoạch này, họ cần thiết kế một loại trực thăng hoàn toàn mới, một loại trực thăng có tải trọng lớn hơn, chức năng toàn diện hơn. Các kỹ sư lục quân lập tức bắt tay vào việc, nhưng thiết kế ra một chiếc trực thăng phù hợp không phải là chuyện dễ dàng. Các trực thăng trước đây về cơ bản sử dụng động cơ piston thời Thế chiến II, nhưng loại động cơ này không thể cung cấp công suất động lực đáp ứng yêu cầu. Các kỹ sư bắt đầu thử nghiệm với công nghệ mới, động cơ tuabin phản lực. Động cơ tuabin có thể tạo ra công suất lớn hơn nhiều so với động cơ piston, đồng thời có khả năng tiết kiệm nhiên liệu tốt hơn, chiếm ít không gian hơn, do đó có thể mang theo hàng hóa hiệu quả hơn.
Việc đưa động cơ tua bin lên trực thăng rất có thể là câu trả lời cho vấn đề vận tải. Nhưng các kỹ sư quyết định kết hợp thêm một loại công nghệ đã bắt đầu thử nghiệm từ thập niên 40 vào chiếc máy bay mới, đó là cánh quạt bố trí dọc. Hầu hết các trực thăng khi bay đều cần ít nhất 2 cánh quạt. Cánh quạt được lắp trên đỉnh của các loại trực thăng truyền thống chịu trách nhiệm cung cấp lực nâng. Tuy nhiên, khi cánh quạt trên đỉnh vận hành, nó sẽ sinh ra phản lực mô men xoắn, làm cho thân máy bay quay theo hướng ngược lại. Để khắc phục hiện tượng xoay này, bắt buộc phải lắp thêm một cánh quạt đuôi ở phía sau. Lực do cánh quạt đuôi sinh ra được dùng để triệt tiêu phản lực đó, giúp thân máy bay giữ thăng bằng trong quá trình bay. Trong khi đó, trực thăng sử dụng thiết kế cánh quạt bố trí dọc tandem rotor sẽ được lắp đặt 2 cánh quạt hoàn toàn giống nhau trên đỉnh. 2 cánh quạt này quay theo 2 hướng ngược nhau. Nhờ đó, chúng có thể tự triệt tiêu phản lực tác động lên thân máy bay. Không có động lực nào bị lãng phí cho việc ổn định thân máy bay như ở trực thăng truyền thống, nên toàn bộ công suất động cơ đều được dùng để cung cấp lực nâng. Kết hợp thiết kế mới này với loại động cơ mới, Lục quân Hoa Kỳ tin rằng loại máy bay này sẽ là kẻ chiến thắng lớn trong lĩnh vực vận tải. Năm 1957, tại Washington, D.C., cơ quan vật tư đã giao dự án này cho công ty Vertol. Liệu Vertol có thể chế tạo ra một chiếc máy bay đáp ứng toàn diện các yêu cầu khắt khe của Lục quân Hoa Kỳ? Năm 1961, phương án xây dựng năng lực cơ động trên không đã đạt được thành quả cuối cùng. CH-47 Chinook chính thức lộ diện. Tên gọi của nó được lấy theo tên của một bộ lạc người da đỏ, thổ dân Mỹ. Chinook có kích thước đồ sộ, thân dài 16 m, cao 5,7 m và trọng lượng tịnh là 11 tấn. Máy bay sử dụng 2 bộ cánh quạt 3 lá, trong đó cánh quạt phía sau được đặt trên một bệ nâng nhô cao, pylon, để tránh việc 2 nháu cánh quạt va chạm vào nhau. Tốc độ bay tối đa đạt 315 km/h, bán kính tác chiến khoảng 400 km. Máy bay được trang bị 2 động cơ Honeywell T-55, chính là 2 khối trông như tên lửa nhỏ nằm ở phía sau thân máy bay. Mỗi động cơ này có thể sản sinh công suất 5.000 mã lực. Tuy nhiên, gã khổng lồ này lại sở hữu khả năng cơ động mạnh mẽ đến mức khó tin so với kích thước của nó. Nhưng bài kiểm tra tốt nhất đối với bất kỳ loại vũ khí nào chính là thực chiến. Chinook đang rất cần một trận chiến để chứng minh năng lực của mình. Năm 1965, quân đội Bắc Việt đã đánh cho quân đội Nam Việt, lực lượng do Mỹ hậu thuẫn, đến bờ vực sụp đổ. Tổng thống Johnson đã ra lệnh gia tăng viện trợ cho miền Nam Việt Nam. Hôm nay, tôi đã ra lệnh điều động sư đoàn cơ động không quân, sư đoàn kỵ binh bay số 1 cùng một số lực lượng khác đến Việt Nam. Điều này sẽ nâng quân số chiến đấu của chúng ta từ 75.000 lên 125.000 người. Địa hình miền Nam Việt Nam chủ yếu là đồi núi ở phía Bắc, còn phía Nam lại chằng chịt đầm lầy. Hệ thống đường xá tồi tệ khiến việc cơ động nhanh và duy trì đà tấn công của quân đội trở nên vô cùng khó khăn. Tháng 9, Chinook được điều động đến Việt Nam. Hiệu suất mạnh mẽ đã nhanh chóng biến chúng thành xương sống của quân đội Mỹ, nhưng đồng thời cũng thu hút sự chú ý của đối phương. Do Chinook gần như không có biện pháp tự bảo vệ, một khi bị đưa vào tầm ngắm thì vô cùng nguy hiểm. Chỉ trong năm đầu tiên, đã có hơn 60 chiếc Chinook bị bắn hạ. Mỗi chiếc bị bắn rơi đều là một đòn giáng mạnh vào danh tiếng của lục quân. Họ buộc phải tìm cách giảm thiểu số lượng Chinook bị thiệt hại. Toàn bộ chiến lược cơ động trên không và tính mạng của binh sĩ đang ngàn cân treo sợi tóc. Các chỉ huy lục quân quyết định tăng cường hỏa lực cho máy bay. Họ đã cải tiến 4 chiếc CH-47A thành phiên bản ACH-47A, biệt danh Guns A Go-Go. Nhìn từ bên ngoài, ACH-47 trông giống như một chiếc Chinook bình thường, nhưng bên trong thì gần như là một chiếc máy bay hoàn toàn khác. Mọi không gian đều bị chiếm chỗ bởi xạ thủ và đạn dược. Nó được trang bị 5 khẩu súng máy 12.7mm, 2 pháo 20mm và có thể mang theo 38 quả rocket. Ở mũi máy bay còn có một súng phóng lựu đạn 40mm. Những chiếc ACH-47 sau khi cải tiến thường sẽ phối hợp tác chiến với Chinook thường. Khi Chinook hạ cánh vận chuyển quân, ACH-47 chịu trách nhiệm yểm trợ trên không. Một khi phát hiện lực lượng mặt đất khả nghi, ACH-47 sẽ lập tức áp chế hỏa lực. Các loại vũ khí sẽ khai hỏa với tốc độ tối đa, cày nát mặt đất để đảm bảo an toàn cho máy bay vận tải.
Điều này khiến đối phương trở tay không kịp, làm giảm đáng kể tỷ lệ Chinook thường bị bắn trúng, khiến họ không dám tùy tiện tấn công Chinook nữa, bởi vì họ không biết liệu trên trời có còn một chiếc Chinook vũ trang nào đang chờ đợi hay không. Thông qua chiến tranh Việt Nam, sự thành công của ACH-47 đã ảnh hưởng đến việc nghiên cứu và phát triển trực thăng Apache sau này. Chinook đã chứng minh được năng lực của mình cũng như tầm quan trọng của tính cơ động trên không. Nhưng lục quân vẫn muốn nhiều hơn thế. Năm 1976, họ đưa toàn bộ 500 chiếc Chinook hiện có quay trở lại nhà máy Boeing để nâng cấp toàn diện. Hệ thống điện tử hàng không mới, hệ thống thủy lực và động cơ mạnh mẽ hơn đã nâng tải trọng hữu ích của máy bay lên gấp hơn 3 lần so với ban đầu. Bên trong khoang hàng của Chinook có diện tích 21 m2 dùng để chứa hàng, hai bên có 33 ghế ngồi gấp gọn. Nếu cần không gian lớn hơn, ghế có thể gập phẳng. Những hàng hóa quá khổ so với cầu dẫn thì cần phải treo bên ngoài. Chinook là loại máy bay duy nhất của lục quân Mỹ hiện nay có thể vận chuyển lựu pháo M777. Dưới bụng máy bay có 3 điểm treo, 2 móc trước và sau có thể chịu tải 11 tấn, còn móc giữa có thể chịu tải tới 13 tấn. Khi thực hiện nhiệm vụ, phi công không thể nhìn thấy tình hình bên dưới thân máy bay. Do đó, sàn ở giữa thân máy bay có thể mở ra hell hole, giúp kỹ sư bay, cơ giới trên không, nhoài người quan sát tình hình và liên lạc với phi công để điều chỉnh hướng bay. Năm 1995, chiến tranh Bosnia. Trong vài ngày tới, 60.000 quân Mỹ và các lực lượng NATO khác sẽ bắt đầu tiến vào để thực thi nền hòa bình này. Quân đội Mỹ lên kế hoạch tiến vào Bosnia từ hướng Croatia, nhưng bị một dòng sông chia cắt và không có sẵn cây cầu nào. Quân đội quyết định tự xây dựng một cây cầu. Tuy nhiên, chỉ vài giờ trước khi công việc bắt đầu, nước sông bất ngờ dâng cao dữ dội, nhấn chìm hoàn toàn căn cứ thi công của quân Mỹ. Bùn lầy bao phủ khắp nơi, khiến xe cộ không thể di chuyển. Nhưng thời gian thì có hạn, đội công binh buộc phải hoàn thành cây cầu trong vòng 3 ngày để mở đường cho lực lượng NATO tiến vào Bosnia. Thế là CH-47 Chinook xuất kích. Chinook chịu trách nhiệm cầu các cấu kiện cầu từ khu vực bốc rỡ và lập tức vận chuyển đến địa điểm chỉ định trên sông. Mỗi lần treo một cấu kiện nặng 5,5 tấn, bay vài phút đến phía trên dòng sông, bay treo chậm rãi để thả chính xác xuống những chiếc thuyền đang chờ sẵn bên dưới. Chỉ trong một ngày, Chinook đã vận chuyển hơn 100 cấu kiện, giúp hoàn thành cây cầu trước sáng hôm sau. Cây cầu phao này đã trở thành huyết mạch cho 20.000 binh sĩ Mỹ cùng đủ loại xe cộ và pháo binh đi qua, một lần nữa chứng minh khả năng vận tải hùng mạnh của Chinook. Ngoài khả năng chở hàng, Chinook cũng xuất sắc không kém trong nhiệm vụ vận chuyển binh lính tác chiến. Nó có thể chở tối đa 33 lính dù được trang bị đầy đủ. Khác với việc nhảy dù từ máy bay cánh cố định, trực thăng có thể duy trì bay vòng ở tốc độ thấp, giúp khu vực tiếp đất của lính dù tập trung và chặt chẽ hơn. Khi chuẩn bị nhảy dù, binh lính trong khoang sẽ xếp thành một hàng. Dây dù mồi, static line của họ đều được móc vào dây cáp thép phía trên trần khoang. Sau khi nhảy ra khỏi máy bay, dây sẽ tự động tách ra và bung dù. Trong lĩnh vực tác chiến đặc biệt, phiên bản cải tiến MH-47 được chế tạo riêng cho Trung đoàn Không quân đặc nhiệm Lục quân Hoa Kỳ 1600 SOAR. Điểm khác biệt lớn nhất về ngoại hình của MH-47 chính là chiếc cần dài nhô ra ở mũi máy bay. Chiếc cần này giúp nó có khả năng tiếp nhiên liệu trên không, mở rộng đáng kể tầm bay để thực hiện các nhiệm vụ xâm nhập, tìm kiếm cứu nạn và sơ tán. Khi thực hiện nhiệm vụ thả quân trên mặt nước, Chinook sẽ bay treo ở độ cao siêu thấp với tốc độ chậm ngay trên mặt nước. Trong tình huống không bị kẻ địch phát hiện, nó triển khai thuyền và binh lính đến điểm xâm nhập trên biển đã định. Đồng thời, nhờ vào khả năng hạ cánh một điểm, Pinnacle Maneuver, độc đáo, Chinook có thể hoạt động trong các môi trường địa hình phức tạp như vách núi. Nó thực hiện hạ cánh không hoàn toàn, chỉ đặt các bánh sau chạm đất và mở cầu dẫn để thực hiện nhiệm vụ cứu chữa thương binh hoặc vận tải chiến thuật. Khả năng này đặc biệt quan trọng tại Afghanistan, nơi núi non trùng điệp. Năm 2010, sau 8 năm khổ chiến tại Afghanistan, Taliban lại bắt đầu trỗi dậy. Quân đội Mỹ muốn thu hồi các khu vực do Taliban kiểm soát.
Liên minh của chúng tôi sẽ đặt mục tiêu để các lực lượng Afghanistan nắm vai trò chủ đạo trong các hoạt động tác chiến trên khắp đất nước vào năm tới. Để hoàn thành nhiệm vụ này, lục quân phải thường xuyên giao tranh trên bộ với Taliban tại các dãy núi hiểm trở. Việc vận chuyển tiếp tế cho các đơn vị này lại trở thành vấn đề then chốt. Chỉ có một loại máy bay có thể gánh vác trọng trách này, đó chính là CH-47 Chinook. Chinook chịu trách nhiệm vận chuyển tiếp tế cho các đơn vị đang giao tranh ác liệt ở tiền tuyến. Nhưng các đơn vị này thường đóng quân trên các sống núi hoặc địa hình phức tạp. Vì không có nơi nào để hạ cánh, nhưng đây chính là bối cảnh để Chinook có thể trổ tài. Phi công điều khiển máy bay bay treo chậm rãi phía trên sống núi, cho hai bánh sau chạm nhẹ xuống đất, hạ cầu dẫn và nhanh chóng dỡ bỏ hàng tiếp tế. Trong chưa đầy 1 phút, họ đã thả xuống 500 kg đạn dược tiếp tế cho lực lượng tác chiến bên dưới, hoàn thành nhiệm vụ xuất sắc. Tại Afghanistan, nơi có độ cao trung bình trên 1.000 mét, nhờ vào động cơ mạnh mẽ và thiết kế cánh quạt bố trí dọc, Chinook là loại máy bay tốt nhất để thực hiện các nhiệm vụ vận tải. Là lực lượng trung kiên của lục quân Hoa Kỳ, Chinook luôn được nâng cấp những trang bị mới nhất. Do các trực thăng tác chiến tại khu vực Trung Đông thường xuyên gặp phải bão cát, tầm nhìn cực kém khiến phi công không thể phán đoán được tình trạng của máy bay. Hiện tượng này còn được gọi là mất phương hướng không gian, Spatial Disorientation. Khi gặp tình huống này, tỷ lệ máy bay bị rơi sẽ tăng lên rất cao. Vì vậy, vào năm 2007, quân đội Mỹ đã nâng cấp hệ thống điện tử hàng không cho tất cả các máy bay Chinook của mình. Hệ thống bao gồm các thiết bị nhận thức tình huống, Situational Awareness, thời gian thực tiên tiến cùng hệ thống lái tự động hoàn toàn mới. Khi phi công gặp phải tình trạng mất phương hướng không gian, máy tính sẽ tiếp quản quyền kiểm soát, tự động đưa máy bay đến địa điểm chỉ định để hạ cánh. Kể từ khi có hệ thống này, các tai nạn do mất phương hướng không gian đã giảm hơn 800%, tức giảm đi 8 lần. Ngoài ra, thân máy bay, biêng lái và các thiết bị khác của Chinook đều đang được cập nhật liên tục. Honeywell cũng đang phát triển loại động cơ mới cho nó với công suất mỗi động cơ đạt mức kinh ngạc là 6.000 mã lực. Bán kính tác chiến sẽ tăng lên đáng kể, giúp dòng máy bay Chinook có thể tiếp tục phục vụ và có khả năng trở thành chiếc máy bay đầu tiên phục vụ tròn 100 năm. Là một hình mẫu kinh điển của dòng trực thăng cánh quạt bố trí dọc Tandem Rotor, Chinook đã chứng minh được một điều: một thiết kế tốt thì không cần thay đổi quá nhiều, chỉ cần duy trì hiệu suất ổn định là đủ. Đó là toàn bộ nội dung của video kỳ này. Nếu bạn thấy hay, đừng quên nhấn like ủng hộ nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. Nếu anh em kết màu xanh quân đội đầy nam tính của Chinook thì đừng bỏ qua mẫu áo khoác polo dệt kim này nhé. Form dáng Hàn Quốc cực chuẩn, chất vải cô tông êm ái, mặc đi chơi hay dạo phố đều bao ngầu. Link sản phẩm mình để ngay bên dưới, anh em ghé xem thử nha.